đang theo dõi livestreaming. Hiện tại thì Min đang có mặt tại Viral Fest Asia 2017 và hiện tại thì không khí ở đây đang rất là nóng. Vừa rồi thì có nghệ sĩ từ Thái Lan Slot Machine vừa mới trình diễn 5-6 ca khúc của mình và thật sự là những ca khúc rất là tuyệt vời. Và sắp tới đây sẽ có màn trình diễn của Sơn Tùng MTV nữa, nên là những Sky nào mà thật sự yêu mến Sơn Tùng thì hãy nhớ online và xem livestreaming lần này nhé. Hiện tại thì Min đang trời đang mưa rất là to, tại Thái Lan, nhưng mà các khán giả vẫn đang trụ vững tại show DC để có thể thưởng thức những cái màn trình diễn của các nghệ sĩ đến từ các nước trên thế giới. Và hiện tại thì Min đang có mặt tại khu VVIP. Wow, gió rất là to, nhưng mà các khán giả thì thực sự là rất đáng yêu khi họ đã trụ tại và không rời bỏ sân khấu. Và đằng xa thì các bạn có thể nhìn thấy, thấy rất là hiện tại thì chúng ta đang chờ tiếp đến màn trình diễn tiếp theo của ca sĩ kế tiếp. Và bây giờ thì trời đang nổi cơn gió rất là lớn, nhưng mà cũng có thể nhìn thấy là các khán giả vẫn rất là vui vẻ, happy và nhún nhảy theo điệu nhạc của mình. Bây giờ chúng ta sẽ phỏng vấn một trong những khán giả có mặt tại đây ngày hôm nay nhé. Ok, hello, xin chào Trang. Xin chào Trang. Hello, Trang có thể gửi lời chào đến các bạn khán giả đang xem livestream không? Chào mọi người. Hiện tại mình thấy là gió đang rất là lớn đúng không? Nhưng mà cái không khí bây giờ thì Trang cảm thấy như thế nào? Em thấy rất là hào hứng, tại vì ngày hôm nay thì sẽ có những ca sĩ mà rất là đặc biệt đến từ là đại diện của tất cả các nước. Và ngoài ngày hôm nay thì tất nhiên là mình sẽ đi cổ vũ cho Tùng. Nhưng mà ngoài Tùng thì sẽ còn có Biren và rất nhiều đại diện của các nước khác nữa. Vừa rồi là một màn trình diễn rất là tuyệt vời từ là màn vô cùng tuyệt vời, tại vì Trang cũng là một fan rất là yêu thích rock, cho nên là mặc dù trời mưa rất là lớn nhưng mà mọi người là mặc áo. Mà Trang mong đợi nhất sẽ là nghệ sĩ nào? Thì chắc chắn là mình phải có một sự ủng hộ rất là lớn dành cho Việt Nam, và đại diện của Việt Nam là hy vọng là ngày hôm nay Tùng sẽ có một tốt và sẽ để lại những ấn tượng thật là tuyệt vời với các thế giới. Cố gắng lên Tùng nhá, fighting. Các bạn ơi, đằng xin chào chị Phương Nguyên. Hello. Đây ạ, xin phép là chị có thể gửi lời chào đến các bạn khán giả đang xem livestreaming được không ạ? Hello tất cả các bạn, kênh 14 bây giờ rất là ồn. Thanh Nhập tới đây sắp diễn rất là ồn, không thể nào nói được đâu. Chị ơi, bây giờ thì trời vừa mưa xong nhưng mà chị cảm thấy không khí ở đây hiện tại như nào ạ? Từ lúc mà Slot Machine bước ra thì không khí rất là nóng, tại vì Phương Liên thích rock cho nên là thôi nha mọi người đang rất là sung. Mà cũng có trời mưa, ướt hết, biết có nghèo. Ok, ngày hôm nay thì chị ơi, chị đang mong chờ nhất là màn trình diễn của nghệ sĩ nào ạ? Dĩ nhiên là chúng ta đang mong chờ Sơn Tùng MTV của Việt Nam. Thank you chị rất là nhiều. Quay lại. Bích Ngọc Idol. Bé này hôm qua có diễn nữa. Xin chào Bích Ngọc. Có thể gửi lời chào đến các bạn khán giả đang xem livestreaming trên kênh 14 không? Xin chào tất cả mọi người. Mình là Bích Ngọc và hiện giờ mình đang ở show DC để đi coi tất cả các nghệ sĩ của châu Á. Wow, mình so hot luôn đó. Ok, tức là bây giờ là Bích Ngọc đã cảm thấy so hot đúng không? Và còn cảm thấy như nào nữa khi mà có mặt tại show ngày hôm nay? Bích Ngọc rất là hào hứng và cũng rất là crazy tonight. Wow. Được biết là Bích Ngọc ngày hôm qua đã trình diễn tại show DC. Thì cái cảm xúc của bạn khi mà trình diễn ở trên sân khấu đó như thế nào ạ? Lúc đó cảm xúc của Bích Ngọc là hòa vào bài hát và hòa vào những cái tiếng hò hét và của khán giả ở Thái Lan đã cho Ngọc rất là nhiều, và bên cạnh đó là còn cho Ngọc rất là nhiều năng lượng nè, lửa nè, và rất là thoải mái cho bài hát của mình nữa. I love Bangkok, I love Viral Fest Asia. Và một lời động viên đến nghệ sĩ Việt Nam sẽ trình diễn ngày hôm nay được không ạ? Sơn Tùng MTV bạn ấy sẽ trình diễn. Sơn Tùng MTV bạn ấy sẽ trình diễn ngày hôm nay thì có thể gửi một lời động viên đến bạn Sơn Tùng được không ạ? Sơn Tùng, cố lên, Sơn Tùng, cố lên. Cảm ơn Bích Ngọc rất nhiều. Thank you.
chào Kai. Một lời chào thật sự đáng yêu đến các bạn kênh 14 được không ạ? Xin chào độc giả của kênh 14. Em đang ở Viral Fest Asia. Cho mình biết là Kai đang ở khu vực nào của sân khấu ạ? Kai và chị Minh đang ở khu vực VVIP của show Viral Fest, là khu vực dành riêng cho các bạn nghệ sĩ quốc tế. Và đằng sau là nhóm Beta đang trình diễn những cái ca khúc của mình rất là sôi động. Ngày hôm nay thì mình biết rằng là Kai đến đây rất là vui rồi, thế nhưng mà trời thì mưa. Kai cảm thấy là như thế nào khi mà mình bận gặp phải những cái cơn mưa bất chợt như thế? Lúc đầu thì khi mà mưa thì cũng hơi bất ngờ và hơi lo cho các nghệ sĩ biểu diễn, tại vì khán giả ở dưới đi trú mưa hết, nhưng mà sau đó thì rất may là cơn mưa đã tạnh rồi, cho nên bây giờ mọi người rất sung. Khán giả bảo chị Minh đổi nghề làm MC đi. Thật sướng đấy ạ. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Mọi người ơi, thì hiện tại thì là sắp tới sẽ có rất là nhiều các nghệ sĩ đến biểu diễn, và Min có được biết rằng là Kai rất là yêu thích một trong những nghệ sĩ ngày hôm nay sẽ xuất hiện, đó chính là chị Minh đang nói đến một trong những idol của Kai, đó là anh Biren. Min thì ngoài hâm mộ anh Biren ra còn rất hâm mộ chị Kim Tae Hee, vợ của anh nữa, đúng không? Em chẳng nghe chị nói gì luôn ấy. Kai có hâm mộ chị Kim Tae Hee không? Có. Hôm nay là Kai định nếu như mà được gặp anh Biren ở ngoài backstage thì sẽ hỏi anh là cuộc sống gia đình của anh dạo này như thế nào. Ok. Anh nghĩ là anh ấy sẽ khó để có thể trả lời câu hỏi này được đấy, nhưng mà thank you. Và ngoài Sân Tường TV ra thì bọn mình còn rất là mong chờ trình diễn của anh Biren nữa. Và bây giờ thì sẽ không để mọi người chờ lên nữa, mà mọi người thưởng thức các tiết mục âm nhạc đang có mặt tại Show DC tại Viral Fest Asia 2017. Yo! 很开心，我们可以在这里跟很多国家的表演者在这里见面。Really happy with love country and amazing artists, right? Yo yo yo. So, 现在我们想听听你们来自。Hi, xin chào Bảo Kun. Và hiện tại thì bọn mình đang livestreaming cho kênh 14 và có thể gửi lời chào đến các bạn khán giả được không ạ? Lần đầu tiên thì cho Bắc xin được gửi một lời chào đến tất cả các bạn đang xem trực tiếp tại kênh 14. Ok, nãy giờ thì là vừa rồi là những màn trình diễn rất là tuyệt vời từ các nghệ sĩ đến từ các nước. Và bây giờ thì Bảo cảm nhận như thế nào về cái Viral Fest Asia năm nay ạ? Nói làm sao ra, đây là một cái bữa tiệc âm nhạc mà của tất cả 12 nước trên thế giới, có cả rất là nhiều người, và âm nhạc của họ đem đến đây đều có những cái chất riêng, và khi mà mình đến đây và mình được thưởng thức thì cảm giác nó rất là tuyệt vời. I'm in heaven. Ok, nãy giờ thì Min hỏi câu này nhiều rồi nhưng mà vẫn muốn hỏi tiếp một lần nữa, đó là hôm nay thì Bảo đến cổ vũ cho nhiều nghệ sĩ, nhưng mà thích nhất là nghệ sĩ nào? Đương nhiên là Sơn Tùng và Biren. Tại vì Sơn Tùng là đại diện cho Việt Nam của mình, và Biren là một thần tượng mà có lẽ là tất cả mọi người ở đây. Ok, cảm ơn Bảo rất nhiều. Enjoy the show. Bây giờ hỏi là em cảm nhận tiết mục của Min ngày hôm qua như thế nào? Ok, là câu hỏi của khán giả nhé, hỏi của Min nhá. Bạn nhận xét tiết mục ngày hôm qua của Min thế nào, bạn có xem không? Đương nhiên là Bắc đứng ở dưới hàng ghế khán giả và Min. Yeah. Rất là hay. Cảm ơn. Hy vọng là tất cả mọi người sẽ tiếp tục ủng hộ Min. Thank you. Thank you. Đeo qua ba lô ảnh là VJ của chương trình. Hi. Hello. Yeah. We are doing live streaming right now. Sure. Can you say hi to the audience? Hello! What's up, Vietnam? Vietnam's awesome. Thank you.
you're here in the show. What do you feel about the show? I think the show is pretty awesome. It's really good, really, really good. I think there's so many talented people. You got performers, you got singers, you got dancers coming up later as well. Yeah. So it's really, really good. Are you guys liking it? Yeah, I like it too. Are you guys at home liking it? Bạn ấy nói là bạn ấy rất là thích cái show này, có rất nhiều điều bất ngờ cũng như là điều đặc biệt trước để show, và đặc biệt là các nghệ sĩ biểu diễn rất là hay. And one more question. What did you say? Was she saying bad things? I hope she wasn't. Okay, one more question. Who are you rooting for? Which artist you like the most from this show? Oh, okay. So I like the K-pop girls. Okay. Because I've got. Suran. Her name is Suran. I like Suran, but I also like the group, The group. the girl groups that were on before. They were very, very good, and they're very hot as well. Very, very, very pretty. Okay. Just like you. Bạn ấy vừa bảo là bạn ấy rất là thích nghệ sĩ Suran đến từ Hàn Quốc và cả nhóm nhạc AKB48 nữa. Okay. Okay, thank you so much. View cao lắm luôn á, 6.000 đó. Yeah. Thế nhiều người hỏi Sơn Tùng đâu? Khán giả đang hỏi. Sơn Tùng đây, bây giờ Sơn Tùng sắp biểu diễn rồi, các bạn hãy đợi. Okay. Và mình thấy là rất là nhiều bạn các Sky và các fan của Sơn Tùng đang hỏi là Sơn Tùng đang ở đâu. Thì chỉ một ít phút nữa thôi thì Sơn Tùng sẽ xuất hiện trên sân khấu rất là hoành tráng này. Và các bạn ơi, hãy nán lại thêm một tí nữa nhé. Sẽ có Sơn Tùng MTV ở đó hát cho các bạn nghe. Và ngày hôm qua thì mình cũng đã trình diễn tại sân khấu này. Và cảm giác ở đấy rất là hồi hộp, tại vì lần đầu tiên mình diễn ở nước ngoài mà, nên là cái cảm xúc nó rất là khác khi mà mình diễn ở nước nhà. Tuy vậy thôi nhưng mà khán giả tại Bangkok cổ vũ cho mình rất là nhiệt tình, và các bạn ý không những thế còn rất là nhiều người Việt Nam qua đây và hát theo nữa, cảm xúc rất là tuyệt vời. Thank you. Ok, bây giờ đến nhóm Flower của Japan. Quay mấy người kia quậy đi. Đây là nhóm Flower đến từ Nhật Bản và các bạn đang trình diễn một bản ballad rất là nhẹ nhàng và sâu lắng. Không những thế là còn có cả vũ đạo nữa. Mọi người nhìn thấy các cô gái mặc váy trắng đang nhảy những cái vũ đạo rất là mềm mại và uyển chuyển. Anh đang tìm cái xuống dưới được. Vâng. Mình nói là chút nữa Gift xuống dưới quay gần tiết mục của Sơn Tùng và Biren hơn. Yeah. Nhưng mà bây giờ thì đây là không khí của các nghệ sĩ Việt Nam, bởi vì không phải ai cũng được lên khu vực này để mà giao lưu này kia. Bây giờ nói luôn hả? Quay mình. Hey. Mình nhận được rất là nhiều comment của các bạn bảo là xuống quay gần Tùng hơn và anh Biren hơn. Nhưng mà một lát nữa thôi thì cả ekip sẽ xuống gần sân khấu và để có thể ghi hình Sơn Tùng MTP cho các bạn nhìn thấy rõ hơn. Tại vì là bọn mình đứng ở trên này là bậc VIP là dành cho những khách hàng rất là đặc biệt.
View ở trên này thì bọn mình muốn các bạn có thể nhìn thấy rất là nhiều các khán giả ở dưới kia, và chỉ một xíu nữa thôi chắc chắn là ekip sẽ xuống và quay gần hơn cho mọi người, yên tâm nhé. Hiện tại thì trời ở Bangkok đang mưa rất là to. Mình thấy rất là đáng tiếc tại vì là nhiều khán giả thì bị ướt hết, nhưng mà các bạn ý vẫn quyết định là sẽ ở lại đây ngày hôm nay để cổ vũ cho tất cả các nghệ sĩ tham gia. Cho nên các bạn cũng thế nhá, đừng rời mắt khỏi màn hình và nhớ ở lại đây cổ vũ cho bọn mình, cổ vũ cho team Việt Nam và cổ vũ cho tất cả những nghệ sĩ ngày hôm nay sẽ xuất hiện. Ok, love you. Được. Hôm nay là chắc là có vì có anh V-Rain nên là trời đổ mưa rất là to. Nhưng mà mình hy vọng rằng là một lát nữa thôi. Hy vọng và cầu trời khấn Phật là trời sẽ tạnh mưa thật sớm để các bạn khán giả có thể ở lại đây đến cuối show và cùng cổ vũ thật là nhiệt tình cho tất cả nghệ sĩ ngày hôm nay. Woohoo! And the song is let me hear say Bangkok, are you ready? Are you ready? Thank you, let's go! Lại là Min đây, xin chào mọi người. Và mọi người có thể nhìn thấy qua màn hình trời rất là mưa to đúng không ạ? Thế nhưng mà ở phía xa kia nhóm Flower từ Nhật Bản đang diễn rất là sung và các bạn ấy không ngại ướt và đã lao thẳng ra chỗ không còn mái che nữa. Thật sự là một lòng dũng cảm từ Flower. Cảm ơn. Mưa chưa?
Min cũng đã nhiều lần phải diễn ở ngoài trời mưa rồi và mình cũng như các bạn ấy thôi, vẫn là dùng hết sức mình để có thể trình diễn màn trình diễn của mình tốt nhất và không ngần ngại bị ướt hay là không ngần ngại bị xấu. Mình chỉ muốn thật sự là hết mình cho các bạn khán giả mà thôi. Khó khăn trên hát ngoài mưa như thế nào không? Khó nhất nghĩa là chắc là mình phải chịu lem luốc, mình hay là dùng rất là nhiều mascara ở trên mặt, và khi mà trời mưa thì nó cũng chảy lem luốc hết cả mặt, lúc đấy trông mình rất là xấu. Thế nhưng mà các bạn khán giả thì không bao giờ để ý đến điều đó, các bạn luôn cổ vũ cho mình rất là nhiệt tình và đấy là cái điều động lực rất là lớn cho Min có thể trình diễn nhưng mà trình diễn của mình đến cuối cùng mà không bỏ cuộc. Xuất sắc em ơi, bạn là mấy view rồi? Một người bị hai người bị té. Wow, vừa nãy ra là mình cảm thấy rất là đồng cảm với những cô gái đứng ở trên sân khấu kia vì trời đang mưa rất là to và có hai bạn trong nhóm đã vừa ngã trên sân khấu và mong rằng là hai bạn ấy không sao, tại vì thật sự là rất đáng tiếc, nhưng mà mong rằng là nhóm Flower, hai bạn gái đến là Flower sẽ không sao cả. Yeah. Và vì mọi người có thể thấy là trời đang mưa rất là to luôn. Ngày hôm nay Min là ngày thứ 3 đến Bangkok nhưng mà ngày hôm nay là ngày mưa to nhất và điều đó rất là đáng tiếc, và mọi người ban tổ chức đã nói rằng là sẽ phải tạm dừng show trong một chốc lát thôi. Các bạn ơi, hãy ở đó và hãy cổ vũ thật là nhiệt tình cho bọn mình, hãy thả tim vào nhiệt cho mình và hãy ủng hộ, hãy gửi những nguồn năng lượng thật là tốt cho bọn mình để có thể trời đây sẽ ngừng mưa, có khi là vì các bạn ạ. Các bạn hãy nhớ share link này và cùng kêu gọi bạn bè vào xem và cùng ủng hộ cho bọn mình nhé. Team Việt Nam đang túc trực để cùng cổ vũ cho Sơn Tùng MTP với màn trình diễn của bạn ấy ngay sau đây thôi. Và mong rằng là trời sẽ ngừng mưa trong vòng giây lát. Cầu trời ngừng mưa trong vòng giây lát. Khán giả nói là mình có thể gặp những tai nạn trên sân khấu không? Tai nạn trên sân khấu thì rất là nhiều, ví dụ như là ngã trên sân khấu hay là gặp trời mưa. Có một lần mình đã bị ngã rất là đau nhưng mà bản thân mình không cho phép mình thể hiện cái sự đau đớn đấy ra, mà mình phải cố gắng hết sức mình để có thể coi như là tạm gác cái nỗi đau đấy qua một bên và tiếp tục trình diễn của mình. Nói là cái đang vào mưa đi, nhưng mà mình nói là bởi vì vào mưa bây giờ là đây là khu vực quay tốt nhất vì trời rất là mưa, ra ngoài thì không quay được. Yeah. Cũng vì là bây giờ trời mưa rất là to nên là Min và ekip không thể nào ra ngoài đến gần sân khấu hơn được. Min nghĩ rằng là khi mà trời tạnh mưa hơn một tí thì Min với cả ekip sẽ không ngần ngại và xông pha ra gần sân khấu để quay những cái thước phim gần nhất cho các bạn đâu. Hiện tại thì vì kỹ thuật và máy móc nên bọn mình không thể nào ra ngoài trời mưa được, vì sẽ rất là lúc đó bọn mình sẽ không thể livestreaming được nữa, nên mong mọi người ở Việt Nam hãy thông cảm cho mình một chút nhé. Và khi mà trời tạnh mưa và đến tiết mục của Sơn Tùng thì bọn mình sẽ lao ra ngay lập tức thôi. Yeah.
Có một điều mà mình muốn chia sẻ với các bạn đó chính là những người khán giả đang có mặt tại đây ngày hôm nay, mặc dù trời mưa bão thế nhưng mà họ nhất quyết là không bỏ về và luôn luôn tìm một chỗ trú để có thể chờ đến những cái màn biểu diễn tiếp theo. Và mình tin rằng là trời sẽ sớm ngừng mưa thôi và màn trình diễn tiếp theo sẽ không bị trì hoãn nữa. Con số đó là mình rất là vui và mình cũng mong rằng là bây giờ chúng ta đã có khoảng 10.000 lượt xem rồi và đấy là một con số rất là lớn. 9.200 lượt xem, gần 10.000 lượt xem. Và mình mong muốn khoảng tầm 20.000 người xem. Con số này chúng ta có thể làm được đúng không? Fighting. Sorry với mọi người là vì nói hơi nhiều, tại vì thật sự là mình rất là thương những người khán giả đến đây ngày hôm nay với một tâm trạng rất là vui vẻ nhưng mà lại gặp một chút sự cố về thời tiết. Nên mong rằng là chúng ta có thể làm cách nào đó để cầu trời khấn Phật trời hãy mưa qua nhanh đi để Sơn Tùng, MTP và anh B-Rain và các nghệ sĩ khác có thể trình diễn màn trình diễn của mình mà họ đã rất là dày công cố gắng để chuẩn bị cho nó. Thật sự mình rất là mong chờ. Thực ra Min là một người ăn nói không có giỏi lắm, thế là mỗi khi mà nhưng mà khoảng tầm 3 năm mà mình trở thành ca sĩ thì điều đấy đã giúp mình gọi là quảng giao hơn rất là nhiều và biết ăn nói hơn rất là nhiều. Nếu mà có những lời mời làm VJ hay làm MC cho những show âm nhạc thì Min nghĩ rằng là mình sẽ hoàn toàn nhận lời thôi. Tại sao không? 9.600 rồi và con số Min mong muốn là 20.000 cơ. Cố lên các bạn. Quá. Go. Hiện tại thì mưa đã bé hơn một chút xíu rồi. Mọi người cũng đã tức là ban tổ chức đã phát cho mọi người những cái chiếc áo mưa để mọi người có thể tạm trú và chỉ biết cầu trời khấn Phật thôi, mình cũng không biết làm cách nào nữa cả. Làm ơn ông trời ơi, hãy ngừng mưa để chúng con được diễn. Mi cũng đang hơi lạnh một tí xíu thôi nhưng mà may là có cái ô rất là to ở trên đầu rồi nên là mình cũng không bị ướt lắm. Nhưng mà chỉ thương nhất là các bạn khán giả thôi. Min đứng xa quá nên cũng không rõ là hai bạn vừa té thì có bị thương nặng không, nhưng mà mình cũng chỉ biết hy vọng rằng là hai thành viên của nhóm Flower đến từ Nhật Bản sẽ không bị thương nặng và chỉ là gọi là chảy xước nhẹ một tí xíu. Tại sao là bây giờ mọi người vắng quá vậy? Chỉ là bây giờ từ mưa nó tạm nghỉ, mọi người có một cái tà nó lại. Đúng rồi. Ở dưới sân khấu thì mọi người đã tạm rút vào những cái chỗ có thể trú mưa rồi vì là mưa rất là to và nếu mà để ướt người thì mình sẽ bị ốm ấy. Nên là mọi người đang tạm rút về những cái khu mà có mái che để có thể trú mưa và chắc chắn rằng khi mà mưa tạnh rồi mọi người sẽ lại ồ ra để xem các tiết mục mà thôi. Hơn 10.000 người xem rồi, mình phải làm gì đó để Wow, bây giờ wow, biết làm gì bây giờ nhỉ? Mình cảm ơn mọi người rất là nhiều vì khi mà show diễn bị gián đoạn nhưng mà mọi người vẫn không rời bỏ màn hình và vẫn tiếp tục ở lại với cả bọn mình để xem chương trình. Đấy là một điều mà mình cảm thấy rất là cảm kích và cũng là một nguồn động lực cho team Việt Nam ở bên này tiếp tục túc trực, tiếp tục chờ đợi những màn trình diễn của nước nhà. Và các bạn ơi, wow, bây giờ không biết nói gì thêm nữa, mọi người hãy tiếp tục share và tiếp tục ủng hộ, tiếp tục xem màn livestreaming lần này. Và một chút xíu nữa thôi, mưa cũng đã bớt nặng rồi thì mình nghĩ rằng là show sẽ tiếp tục được diễn ra và mình nghĩ rằng Sơn Tùng MTP ở trong cánh gà đang rất là nóng lòng muốn được ra sân khấu để hát tặng mọi người thôi. Một chút xíu nhé. Yeah, ok. Vì là trời đang mưa và mọi thứ đang bị gián đoạn một chút xíu nên là mình sẽ gọi như là hát tặng mọi người một trong những ca khúc của mình nhá. Mong mọi người là thích nó. Bài hát này mang tên là Có Em Chờ ạ. Cho mọi người thưởng thức. Ok. Từ lần đầu tiên ta đi bên nhau, em đã biết tim mình đánh rơi rồi. Từ lần đầu tiên môi hôn trao nhau, em đã biết
không thể yêu thêm ai. Cách anh cười cong môi, cách anh lặng lẽ ngồi nhìn bóng tối lặng thầm thời gian trôi. Người đàn ông em yêu đôi khi có những phút giây yêu đuối không ngờ. Ngoài kia nếu có khó khăn qua về nhà anh nhé. Có em chờ, có môi mềm thơm thơm, có dư vị mỗi bữa cơm. Xuân hạ thu đông đều có em chờ. Yeah, và đây là các khúc Có Em Chờ gửi tặng mọi người. Hy vọng rằng là mọi người có thể cảm nhận được cái sự ấm áp mà team Việt Nam mình đang chuẩn bị và gửi tặng đến mọi người đang xem livestreaming ở nhà. Đừng rời bỏ màn hình nhé. Thật là tuyệt vời. Chúng ta đang đạt đến con số 11.000 view rồi và đấy là một con số vô cùng lớn và mình rất là happy. Chúng ta còn 9.000 view nữa để đạt đến con số 20.000 mơ ước. Cố lên mọi người. Mình được nghe nói là Sài Gòn cũng đang mưa rất là to đúng không mọi người? Thế thì đồng cảm với nhau quá được luôn đúng không? Tại vì là bên này cũng đang mưa xối xả luôn và mọi người ở dưới thì ướt sạch. Bản thân mình cũng ướt mất một phần nửa người rồi và đang cảm giác rất là lạnh. Mọi người hãy gửi tim, hãy sưởi ấm cho những con người, những con tim đang hứng chịu trận bão ở đây đi. Hello, xin chào tất cả các bạn. Hiện tại thì ngoài trời đang rất là mưa và mưa rất là to. Và to cũng gió cũng rất là lớn. Nhưng mà chúng tôi đang đứng ở đây và nhún nhảy mặc kệ trời mưa, mặc kệ trời to. Yeah, ok, oh yeah. Oh, Min làm gì Min? Mình đang múa một chút xíu để làm nóng cơ thể của mình. Đây lạnh quá Thật sự là biết tại sao không? Biết không? Trời hôm nay nó sao ha? Nó hơi sao một tí thôi nhưng mà mình thấy là đỡ hơn rất là nhiều rồi và một lát nữa thôi. Nhưng mà các bạn có thể nhìn xuống dưới, cờ đỏ sao vàng vẫn đang vùng vẫy ở dưới kia bởi vì rất là nhiều fan Việt Nam đang ở dưới và chờ đón. Cô ơi, còn cái là hồi nãy mình đã hát rồi, em có thể là trong lúc chờ đợi em có thể là trình bày tiếp tục biểu diễn nhỏ cho các bạn khán giả. Bây giờ mình hát đi. Em vừa hát rồi. Mình hát xong rồi livestream lên tới là 11.000 hơn luôn. Bây giờ em phải làm sao mà lên tới 12.000. Cố lên nào. Mình thử thách cho bảo đi. Bây giờ nhạc. Bài gì cũng được tự hát. Bây giờ mình beatbox đi. Được không? Sao mà beatbox được? Sao beatbox được? Còn không bây giờ mình hát, bảo sẽ beatbox. Ok rồi. Ok. Bài gì nào? Bài gì? Nãy hát bài gì rồi? Nãy hát Có Em Chờ rồi. Ok. Bạn điệp khúc đúng không? Ok. Ok. Bởi vì em ghen mà, bởi vì em yêu anh thôi mà, là anh đang ghen mà, bởi vì anh đã quá yêu em, ghen mà, vì em đang yêu anh thôi mà, là anh đang ghen mà, bởi vì em đã quá yêu anh. Yeah, come on. Tuyệt vời. Các bạn có thể nói những bài hát mà các bạn mong muốn. Đúng là Ren mà, đúng là Ren. Ren đúng không? Sao? Lạnh không? Hơi một chút. ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับรบกวนทุกท่านหลบฝนหลบฟ้าก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะการอีกทีนะครับว่าเราจะเริ่ม Hiện tại thì ban tổ chức đang thông báo một cái gì đó nhưng mà mình không biết tiếng Thái nên là cũng không hiểu mọi người nói gì. Sawadika, Hokunka. เมื่อนายคำเล่นคำรัดเนตรู้คำอดđi gặp lệ thầm rồi gặp việc tập của phấn được bên tầm mà nát ý là trời đang mưa đó vậy thôi. Wow, trời đang mưa mà sao nói nguyên là 1 phút luôn đấy hả Bảo? Nó phải có mưa đâu, mình đó ra mưa. Ok. Nghe xong mà muốn ung cả thủ luôn. Yeah. Tình hình lạnh quá. Và hiện tại bọn mình cũng đang khá là bối rối ở đây vì không biết rằng là
Các khán giả ở Việt Nam đang yêu cầu anh yêu cầu Bảo hát một bài về mưa, tại vì là trùng với cả chủ đề chúng ta đang có tại đây, mưa. 12.000 rồi làm sao mà sau khi bạn rớt lại 13.000. Sao giờ? Bài gì về mưa? Có bài gì về mưa ta? Mi là dốt nhất là nhạc tiếng Việt đấy. Mi không nhớ được nhiều bài hát các khúc tiếng Việt. Listen to the rhythm of the falling by. Listen to the night in your head. Ooh, ooh, ooh. Say I'm crazy and that I am blind. But I don't care Who you are, where you're from, hey, don't care what you did, as long as you love me. Who you are, where you're from, don't care what you did, as long as you love me, baby. có mưa nhưng mà thôi, as long as you love me. Miễn sao các bạn yêu Min, Min và Bảo và Sơn Tùng và Biren. Trời đất ơi, vẫn đang mưa lên. Mọi người ơi, hãy tiếp tục gửi tim, hãy tiếp tục cầu trời khẩn Phật cùng bọn mình đi, hãy để cho trời mưa qua đi, để cho bọn mình được xem Sơn Tùng và anh Biren diễn đi. Bọn mình cũng đang rất là gọi là không biết nói gì về cái thời tiết ngày hôm nay. Hồi nãy có một câu tiếng Thái mà mình không biết là nói cái gì, nhưng mà sau khi câu tiếng Thái cất lên thì không gian im lặng. Thì hai bạn có thể đoán là tình hình như nào? Nãy giờ là ban tổ chức có Hồi nãy là ban tổ chức có thông báo là phải tạm dừng trước tối nay, nhưng mà tất cả khán giả đang bởi vì yêu quý những thần tượng của mình cho nên họ nán lại ở đây và họ đang chờ để được xem thần tượng của mình. Thì không biết là các ban tổ chức có quyết định là tiếp tục show hay không, thì mọi người vẫn đang đón chờ, vẫn đang hồi hộp và chờ thông tin từ ban tổ chức. Tại vì nãy giờ ban tổ chức có nói một câu bằng tiếng Thái thế, nhưng mà vì Min và Bảo đều không thể hiểu được ban tổ chức nói gì. Hy vọng rằng là mọi người vẫn sẽ tiếp tục để cho show diễn ra bình thường, mong rằng là như thế. Và bây giờ chúng ta nhìn thấy một người bạn đằng xa, xin mời Kai Ninh. Nhà Kai ơi, trời đang mưa rất là to, Kai thấy đúng không? Và các bạn khán giả thì đang rất là nóng lòng đến những cái tiết mục đằng sau nữa. Kai có thể gọi là động viên các bạn ý và các bạn đừng buồn được không? Em đang buồn chết được rồi. Tại vì Kai là rất là một fan bự của anh Biren, và khi mà trời mưa như thế này thì bản thân Kai phải gọi là tạm hoãn cái sự gặp gỡ anh Biren lại, nên là chắc chắn bạn rất buồn. Buồn lắm, khóc. Hãy miêu tả cái từ buồn này xem là bằng một cái lời bài hát xem nào. Sợ anh biết, tại sợ anh không biết. Muốn anh biết, muốn anh không biết. Điều buồn nhất là anh biết là làm như không biết. Sợ em sẽ khóc, vờ như không khóc. Lúc muốn khóc thì giữ trong lòng. Điều buồn nhất là anh biết là làm như không biết. Sarang Biren. màn tỏ tình bằng các khúc điều buồn nhất từ Kai Định đến anh Biren. Và anh ơi, anh có nghe thấy không? Hy vọng rằng anh nghe thấy tình cảm của bọn em và hãy trình diễn màn trình diễn của mình, hãy sớm xuất hiện đi anh ơi. Khán giả đang mong muốn được nghe Kai Định hát kìa. Hát bài gì? Hát rap á. Bây giờ nó muốn nghe Kai Định hát đi. Thực ra là có một cái đoạn có một cái đoạn rap mà Kai đã viết trong một cái bài cho bạn Gile, là bài Love Me More. Mọi người có thể biết Kai sẽ hát, tại vì Kai lâu quá không hát, Kai quên. Are you really here with me? I wanna love you more. I wanna love you more. 1, 2, 3. Đêm mơ ngâu đi bên em anh khẽ vòng tay ra sau, ôm đôi vai cái chặt thật lo. Trong tim tôi đôi khi chỉ toàn ơn ghen thôi. Em khi bên ai liệu có nhớ về tôi. Ok, đó là một đoạn rap flow nhỏ. Thank you anh Bảo Kun.
Ok. Thank you. Wow, không phải là xe cấp cứu mà hình như là xe của ca sĩ, và tất cả mọi người đang đổ dồn về phía chiếc xe đó để chắc là để gặp thần tượng của mình thôi. Và bác nghĩ là với cái thời tiết như hiện nay như bây giờ thì show của chúng ta bác nghĩ là nó đã dừng thiệt. Và tất cả mọi người cũng đang rất là tiếc ở đây, và hy vọng là chắc là ban tổ chức phải có một cái gì đó để đáp lại với lại khán giả, bởi vì tất cả mọi người ở đây đều đang đứng chờ. Và bởi vì cũng đúng thiệt thôi, mình là người Việt, mình yêu thích ca sĩ của mình và yêu thích cái thần tượng của mình, thì mình đến đây và đứng đây để được gặp họ. Nhưng mà bởi vì trời mưa thôi thì mình cũng không thể nào trách được, đúng không nào? Min đâu rồi? Hình như là Min lạnh quá cho nên là Min lạnh quá Min trốn rồi. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với người bạn tiếp theo. Không biết lạnh không, đứng vào trong lạnh không? Đây là Trinh Phạm. Hello. Gửi một lời chào gì đó. Xin chào các bạn đang xem live của King Live và kênh 14. Trưa nay thì mình cũng đã ở trên livestream rồi. Và vừa nãy thì mình đã đứng ở dưới kia để chờ xem phần biểu diễn của Tùng. Đã đứng ở dưới đấy trước 30 phút rồi, mặc áo mưa rồi, chuẩn bị hết rồi. Ướt hết đây, ướt hết, không còn cái gì cả. Thế nhưng mà vừa mới đứng sát sân khấu một cái thì người ta bảo là dừng lại. Hình như lại bắt đầu lại rồi. Hình như là có một cái dấu hiệu gì đó để... lột phồn còn là hình như là còn á. พิงเหล็กอยู่นะครับถ้าเกิดไฟรั่วมันอันตรายมากนะครับผมก็รบกวนก็เธอบอกมาจากเวทีก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะประกาศนะครับดูว่าโชว์จะเริ่มกี่โมงนะครับทุกท่าน Hiện giờ đang sấm sét rất kinh khủng. Các fan này vẫn đang cố thủ. Câu cuối cùng là cảm ơn rồi. Biết là khập khuôn ngáp ra khanh là biết là cảm ơn lắm rồi đó, nhưng mà không biết là những cái câu trước là còn hay là hết rồi. Nhưng mà các fan vẫn đứng ở xung quanh sân khấu thì chắc là chương trình vẫn tiếp tục. Bây giờ chương trình chỉ cần bắt đầu lại một cái Trinh sẽ lao xuống kia. Ok, trên đây có hỏi là em phải chia sẻ cảm nghĩ của em xuất hiện 5 buổi đại diện cho những bạn Việt Nam thì cảm giác em phải chia sẻ về việc creator. Thực ra thì làm creator ở Việt Nam thì rất cần đến sự giúp đỡ của những bạn khác nữa. Ví dụ như là cần phải có sự giúp đỡ của cameraman này. Xong rồi mọi người cũng phải giúp đỡ lẫn nhau, là học hỏi những cái kinh nghiệm về kiểu edit video, hay là để tạo ra những cái collaboration giữa những mọi người để cho cái video của mình được mới lạ hơn, ví dụ như thế. Không biết là có bạn nào ở đây muốn trở thành một YouTuber không, hay là một beauty blogger không? Theo ý kiến của riêng Bắc thì Bắc nghĩ là cái điều quan trọng nhất nó vẫn là cái content của mình, đó là cái nội dung của mình. Và để mà cho tất cả mọi người vào và để click vào cái channel của mình hoặc là click vào cái nội dung của mình thì cái nội dung của mình nó phải đặc sắc nè, nó phải lạ nè, và đúng, và nó phải mới nữa. Điều mà Bắc nghĩ quan trọng nhất nó vẫn là cái nội dung. Hai bạn hãy nhận xét về các bạn creator ở châu Á này. Các bạn hôm nay các bạn đến đây và gặp rất nhiều các bạn khác không? Các bạn chia sẻ về hoạt động của các nước láng giềng Việt Nam. Trinh first. Vừa nãy thì khi mà chương trình mở đầu thì có rất là nhiều những bạn ca sĩ mà nổi lên từ online ấy, ví dụ như là YouTube chẳng hạn. Thì các bạn ấy đã mở đầu cho cái chương trình ngày hôm nay thì mình thấy là các bạn ấy biểu diễn không thua kém gì những người chuyên nghiệp cả. Tất nhiên là những ca sĩ lớn thì sẽ để ở phần sau, thế nhưng mà ở phần trước thì khán giả vẫn ủng hộ rất là nhiệt tình. Và các bạn ấy cũng làm cho khuấy động không khí rất là kinh khủng luôn. Và thậm ra ngoài trời và mưa và nhảy bình thường luôn, nhưng mà sao biết không có vấn đề gì. Nhưng mà đây là mong thế, mọi người nhìn thấy sao đâu. Ơi, nhiều người đang hỏi tình hình là anh Tùng núi đang như thế nào, và trời đang mưa thì bọn mình đang thắc mắc không biết là Tùng đang ở đâu, không biết là Tùng có bị mưa không. Hồi nãy tất cả mọi người là đã tính toán trong đầu rồi, là đến phần diễn của Tùng là tất cả sẽ chạy xuống, mặc áo mưa luôn cũng được nữa, và chạy xuống để cổ vũ.
nhưng mà chưa kịp tới là đã mưa to như vậy rồi. Hôm nay là sự kết hợp giữa Tùng là hoàng tử mưa với cả B-Rain. Nên là trận mưa này nó phải rất là hoành tráng. Bây giờ lúc nãy thì cũng ngớt rồi nhưng mà bây giờ nó lại mưa rất là to nữa. Và tại vì lúc nãy có một bạn trong nhóm Flower bị ngã nên là chắc lúc đấy thì nguy hiểm nên là ban tổ chức đã quyết định là dừng chương trình. Mọi người ơi, mọi người đừng rời màn hình luôn chứ không phải là đừng đi đâu cả, đừng rời màn hình mà đi đâu cũng mang điện thoại theo nhá. Đúng rồi, hãy tiếp tục để theo dõi xem là tình hình như nào ở chỗ này nó sẽ như thế nào nữa, bởi vì bọn mình cũng đang rất sốt ruột. Đúng rồi. Và hy vọng là tất cả mọi người hãy tiếp tục subscribe này và tiếp tục đón xem, bởi vì sẽ còn nhiều thứ mới nữa xảy ra và bây giờ mình cũng chưa biết đó là cái gì và bây giờ tụi mình cũng đang đợi đây. Nếu mà mọi người ủng hộ cho Tùng và ủng hộ cho bọn mình thì đừng có đi đâu hết. Để xem là đến mấy giờ thì Tùng sẽ bắt đầu được lên sân khấu. Chỉ có là ra trên King Lam đặc biệt như vậy, nó có cái nơi ở như vậy và các bạn xem được King Lam. Nè nha, là chỉ có ở King Live thì các bạn mới được xem trực tiếp như vậy thôi, được xem sấm sét như vậy thôi đó nha, được xem mưa như vậy thôi nha. Mưa này là mưa Thái Lan luôn. Các bạn đang hỏi là mưa này là mưa từ Hà Nội mưa từ Việt Nam ship đến Thái Lan luôn. Nhưng mà ở nhà có mưa không các bạn? Ở nhà đang 40 độ mà. Vậy là mưa từ Sài Gòn sang đây đó. Bây giờ mọi người ở nhà cầu cho hết mưa đi, tất cả hội đồng Sky hãy cầu đi để cho Tùng. Quên, cái này là bài cầu mưa. Nguy hiểm để biểu diễn thì bọn mình cũng không biết được là sẽ như thế nào. Có một bạn nhóm Flower là đã té xuống dưới sân khấu 2 bạn lần và té mà nhìn rất là đau. Nhìn thấy là nó hơi ấy bởi vì sân khấu rất là cao, sân khấu nó lên gần tới 1,5 mét, 2 mét lần. 2 mét là qua đầu luôn đó. Nếu như mà Trinh thì đứng tới đây tôi đúng rồi đấy. Té từ trên té xuống thì các bạn biết rồi, mà mang guốc nữa, guốc cao 10 phân nữa thì không biết điều gì sẽ xảy ra, và khi mà bạn đã té xuống thì ban tổ chức dừng luôn cái này. Thì theo bác nghĩ là nếu như mà trời tạnh mưa thì ok, maybe nó sẽ tiếp tục, nhưng mà nếu như mà nó cứ sấm sét như vậy thì với cả tình hình là ở trên sân khấu cũng đang ngập nên là mọi người nhìn này, bây giờ người ta đang phải tát nước, không biết của mọi người có nhìn thấy không nhưng mà người đang phải tát nước ở trên sân khấu tại vì nếu biểu diễn thì sẽ rất là nguy hiểm. Đấy, đừng quên share livestream này nhá, để biết được tình hình ngay tại địa điểm ngay lúc này. Không thì mọi người có thể lên Instagram hay là Facebook để hỏi Tùng xem Tùng đang ở đâu. Tùng hãy cập nhật tình hình cho bọn mình đi, cho bọn mình đỡ lo. Phỏng vấn chị Phương Nguyên và chị Bảo Trân, bởi vì hai người lúc nãy hai người đó mình như nào? ok. Bây giờ ở đây hiện tại có chị Phương Uyên. Bây giờ hình như là chị đang trời đang mưa cho nên là chị cũng đang rất là lạnh, muốn bệnh luôn. Và người ngồi kế bên chị Phương Huyền là Thiều Bảo Trang. Bây giờ mình phỏng vấn một chút xíu. Như thế này chị có lạnh không? Rất là lạnh tại vì là Trang đang bị cảm cho nên là ngồi đây máy lạnh có mưa quạt rất là lớn thì còn lạnh hơn nữa. Bây giờ chỉ hy vọng rằng là trời nhanh tạnh mưa để đại diện của Việt Nam cùng với đại diện của các nước khác có thể ra sân khấu diễn, tại vì bây giờ mưa rất là to mà những cái khách VIP thì được ngồi ở trên này nhưng mà tất cả khán giả và mọi người thì phải đứng ở dưới sân khấu, ngoài trời mưa thì rất là lớn nên rất là tội nghiệp mọi người. Chỉ hy vọng là
nhanh tạnh mưa để mọi người có thể được xem những phần trình diễn tuyệt vời nhất và để được về sớm. Trang có thêm cái cảnh là hai nghệ sĩ cũng có chuyện ngã xuống. Trang có thấy không? Và Trang có thể chia sẻ cái cảm giác của Trang khi nhìn Em có thấy, em có hét lên. Tại vì có lẽ là tại vì cái sân khấu này là hình chữ T. Mà khi mà đi dọc xuống thì tại vì thứ nhất là có lẽ là vừa diễn xong quá sung. Và cái đèn nó bị tắt đi rồi, đèn bị tắt tối đi rồi, cho nên là bị trơn. Vì mưa. Đèn tắt đi nên là các bạn không nhìn thấy là cái sân khấu nó bị thu nhỏ vào thành hình chữ T, nên là các bạn đi thẳng. Thì Trang chỉ nhìn thấy một bạn góc ở ngoài là bạn ấy thụt xuống, thì Trang nghĩ là sẽ rất là đau, tại vì khi mà ngã bất ngờ như vậy thì sẽ không kịp phản xạ, có thể là rất dễ bị gãy tay cái chân, nhưng mà hy vọng là bạn ấy chỉ bị chảy xước hoặc là không có bị gì nặng. Mà theo em thấy là có 2 bạn rồi, tới 2 người ngã là bạn trước té rồi tới bạn tiếp theo là bước theo cái bạn đó luôn. Không biết là như thế nào, nhưng mà ngay cái lúc mà 2 bạn đó vừa té xuống thì ban tổ chức đã thông báo là we have to close the show shortly. Anh biết là Sơn Tùng đang xem cái livestream này á, Trang có thể hỏi cái chuyện của Sơn Tùng chắc là nói sao ta, Hoàng tử mưa có khác đi đến đâu trời cũng mưa. Ở Việt Nam cũng thế, Trang thấy là mỗi lần mà Tùng diễn ở Việt Nam thì ở dưới hô Hoàng tử mưa một cái là trời lúc nào cũng mưa, nên ngày hôm nay thì chắc là cũng không ngoại lệ. Hy vọng rằng là nhưng mà theo phong thủy thì người ta vẫn hay nói có nước là may mắn, đúng không? Đúng rồi, trời mưa là điềm lành các bạn. Các bạn hy vọng nhớ là nha. Theo phong thủy thì là có nước là may mắn, nhưng mà ngày hôm nay thì mình không hy vọng như vậy. Mình chỉ hy vọng là trời tạnh để cho Tùng sẽ có một phần trình diễn hoàn hảo nhất. Và Trang nghĩ là Tùng rất là bản lĩnh và rất là tự tin, cho nên là hy vọng là ngày hôm nay thì Tùng sẽ có màn trình diễn rất là tuyệt vời và làm cho tất cả nghệ sĩ Việt Nam cũng như khán giả đang theo dõi ngày hôm nay sẽ hoàn toàn tự hào về Tùng cũng như những đại diện của Việt Nam nhé. Và anh Tùng ơi, đừng có buồn hay là đừng có lo lắng bất kỳ cái gì cả, bởi vì khán giả Việt Nam vẫn đang đứng đây và tất cả những bạn fan của anh đang đứng ở dưới và đang chờ. Cho nên là nếu như mà ra thì vẫn phải tự tin và phải diễn hết mình nha. Em không cần nhắc tự tin. Chị nghĩ rằng là tại vì em sợ mưa rồi ra rồi trơn này kia đó. Không, thực ra là phần trình diễn lúc nãy của những bạn Nhật có lẽ là một cơn mưa cũng chính là một phần. Chính là một phần để tạo hiệu ứng cho cái phần trình diễn của các bạn ấy. Tại vì là khi mà Trang quan sát khi mà trời mưa đổ xuống thì có lẽ là các bạn ấy sung hơn rất là nhiều. Và khi mà các bạn ấy bắt đầu tiến ra phía đầu sân khấu để đứng dưới trời mưa vừa nhảy vừa hát thì đây là có lẽ là những cái khoảnh khắc rất là tuyệt vời và chắc chắn là một kỷ niệm đáng nhớ và các bạn sẽ không bao giờ quên trong buổi tối ngày hôm nay. Các bạn khán giả đang phải là Tùng Tùng muốn biết là Tùng đang như thế nào và lời các bạn ca yên tâm. Anh Tùng và các em như thế nào thì chị cũng không biết được, tại vì chị chỉ ngồi ở ngoài sân khấu thôi, mọi người không có ở trong backstage, nhưng mà các em cứ yên tâm đi, dù thế nào đi nữa thì chắc chắn là anh Tùng và các em không làm các em thất vọng đâu, vì không những là sự mong đợi từ tất cả khán giả đang ở nhà mà còn rất nhiều những nghệ sĩ ở Việt Nam có mặt ở đây tại ngày hôm nay để cổ vũ cho Tùng nữa, thì Trang tin chắc chắn rằng Tùng sẽ có những phần trình diễn rất là tuyệt vời. Tùng ơi, cố lên, fighting. Rất là nhiều, tại vì nghệ sĩ thì không thể nào tránh khỏi tai nạn được, bởi vì nhất là Trang là ca sĩ nữ thì việc đi giày là thường xuyên. Cảm ơn chị rất nhiều. Và bây giờ chúng ta hãy update tình hình hiện tại ngay bây giờ. Tình hình hiện tại là vẫn rất là mập mờ và tất cả các bạn khán giả vẫn đang chờ đợi. Nãy giờ là mình chờ tiếng cho ta. Ok.
chức nói là sẽ tạm dừng chút là tại đó. Maybe bởi vì bây giờ ban tổ chức đã thông báo với tất cả quý vị khán giả là chúng ta sẽ tạm dừng một chút xíu, cho nên là thôi các bạn chúng ta sẽ tạm dừng một chút xíu và để Bảo update thêm tình hình, và khi nào mà có một cái tình hình nào mới hoặc là Sơn Tùng ra diễn thì mình sẽ tiếp tục coi nha. Ok. Ok, cảm ơn Bảo. Cảm ơn Bảo nha. Em ngồi đó luôn được. Ngồi cho đỡ mệt đi. Quay qua mình em, quay lưng lại. Khá là buồn vì thời tiết không thay đổi mấy, trời có sấm rất là to và vẫn không ngừng mưa. Khán giả thì mọi người đã bắt đầu tản hết ra những khu vực có ô rồi để trú, vì không những mưa mà trời còn khá lạnh nữa. Hy vọng rằng là sẽ không có khán giả nào bị ốm sau ngày hôm nay, và cũng mong rằng là thật sự là mong rằng là thành viên của nhóm Flower sẽ bình an vô sự, và mong là đó chỉ là một chấn thương nhẹ thôi và không ảnh hưởng gì đến cái sức khỏe của bạn ấy cả. Chúng ta hãy cùng cầu nguyện cho bạn ấy nhé. Và bây giờ thì dù rất là buồn nhưng mà Min cùng ekip ngày 14 sẽ phải tạm dừng livestream trong ít phút, và khi mà trời tạnh mưa cũng như là sân khấu trở lại hoạt động thì bọn Min sẽ chắc chắn rằng là lại tiếp tục livestreaming cho các bạn xem tiếp tục tiết mục của Sơn Tùng MTP và anh Viren. Vậy là các fan của anh Viren cũng như là các Sky cùng những fan của các nghệ sĩ khác nữa xin hãy tiếp tục online và hãy tiếp tục nán lại với bọn mình nhé. See you. Min cũng đang rất là muốn đi tìm Tùng, nhưng mà hiện tại thì Min cũng không thể nào ra khỏi cái khu vực này được vì trời đang mưa rất là to. Nhưng mà được rồi, có thể là bây giờ khi mà chúng ta tạm dừng livestreaming đi thì Min sẽ đi tìm Tùng, và một lát nữa Min sẽ quay lại với các bạn nhé. See ya.